Xin giới thiệu với các bạn cái kết nối HDMI giữa iPad 2 với cả TV LCD có hỗ trợ cổng HDMI. Thì ở đây mình giới thiệu là bộ sử dụng mình sản phẩm đó là bao gồm một bàn phím Bluetooth dành cho iPad, một dây cáp HDMI loại chuẩn nhất là bây giờ loại chuẩn nhất là loại V1.4 là hỗ trợ hình ảnh và âm thanh tốt. Cái tiếp theo là một dock connector HDMI của iPad để chuyển vào đầu HDMI. Thì như các bạn thấy ở trên hình này là giữa iPad và TV hiển thị kết nối rất là tốt. Bây giờ mình sẽ lấy một ví dụ. Còn như bạn thấy bật nhạc thì tất cả các tín hiệu âm thanh và hình ảnh đều được chuyển qua TV. Nghe nhạc hoặc duyệt ép thì tất cả đều hiển thị tốt, từ âm thanh đến hình ảnh. Nếu như bạn thấy ở màn hình to thì xem có thể nói là rất là khoái. Hiển thị tốt cả ở hai màn hình nhé. Một điểm nữa mình giới thiệu với các bạn là trong trường hợp này các bạn không muốn nghe loa của TV LCD thì các bạn có thể sử dụng loa bên ngoài. Ở đây mình sử dụng loa là Microlag. Mình chỉ cần cắm vào cổng tai nghe đây, đó là khởi động loa.